6 cách để trở nên lạnh lùng và mạnh mẽ. 1. Giữ bình tĩnh khi bị xem thường. Khi ai đó chơi không đẹp, hãy hít thở sâu thay vì phản ứng. Chọn im lặng thay vì bùng nổ, bạn sẽ kiểm soát cảm xúc tốt hơn và thể hiện sự mạnh mẽ bên trong của mình. 2. Đừng nói, chỉ quan sát. Cuộc sống đôi khi giống như một bộ phim. Trước khi đọc câu thoại, hãy quan sát cảnh quay. Bạn sẽ đưa ra những quyết định thông minh hơn và gây ấn tượng với chính mình. 3. Ngừng quan tâm quá nhiều. Hãy buông bỏ. Nếu bạn đang ôm hận, hãy bỏ nó đi. Giữ lại những cảm xúc tiêu cực chỉ làm bạn thêm nặng nề. Hãy tạo không gian cho hạnh phúc bằng cách buông bỏ. 4. Ngừng lãng phí thời gian với những điều vô nghĩa. Cuộc sống quá ngắn cho những thứ nhảm nhí. Dành thời gian cho những điều khiến bạn hứng thú. Bạn sẽ cảm thấy đạt được nhiều thành tựu và tự tin hơn. 5. Giữ bình tĩnh trong những tình huống căng thẳng. Căng thẳng giống như cơn mưa, nhưng bạn có ô che. Giữ bình tĩnh trong lúc khó khăn, bạn sẽ tìm ra giải pháp như một siêu anh hùng. 6. Không cần giải thích mọi thứ. Bạn hãy là một ngôi sao sáng, và ngôi sao không cần giải thích vì sao nó sáng. Sống thật với bản thân mà không cần suy nghĩ quá nhiều. Hành động của bạn nói lên tất cả. Nếu bạn cảm thấy thích video này, hãy ấn like nhé. Còn nếu bạn chưa theo dõi, hãy cho Lê Công Nam xin một follow bạn nhé.